tình yêu lăn nhanh như thoi đưa, anh cũng chẳng biết chừng nào là vừa, đưa em đến vùng trời yêu thương. Muốn nói với anh nhưng em e ngại, chỉ mất mấy giây con tim lỡ dại. Chị bắt đầu nghỉ rồi, là mấy ngày nữa là nghỉ. Sao được mấy ngày nghỉ bố? Thoải mái. Chị về quê. Chị làm được xong rồi em cũng gọi một tí nữa tắt được